kinh chuyên sâu về thần kinh trẻ em. Autrefois, je faisais beaucoup d'artériographie, des embolisations. Maintenant, je fais surtout du scanner et de l'IRM. Đầu tiên thì hôm nay sẽ nói về giải phẫu và buổi chiều nay sẽ nói về CT MRI. Alors, qui parmi vous fait de l'IRM? Trong số các bạn thì ở đây ai đã đọc về giúp em rồi, giơ tay ra. Đã đọc về MRI, đã thực hành về MRI rồi. Rất cao tay lên ạ. Pas beaucoup. Qui fait du scanner? Ai đã làm về CT, lớp vi tính? Beaucoup. Rất nhiều người. Qui fait l'échographie transfrontalière? L'échographie transfrontalière chez bébé. Qui sait faire? Ai đã siêu âm thóp của trẻ em? Bon, vous allez apprendre beaucoup de choses alors. On va voir beaucoup de scanners, beaucoup d'IRM, beaucoup d'échographie. Donc là, on va commencer par l'anatomie du cerveau. Bây giờ chúng ta bắt đầu về phẫu của não. Quand vous faites quelque chose, quand vous bougez la main ou quand vous parlez, il y a les neurones, les cellules du cerveau qui vont travailler. Khi mà bạn nói, khi bạn viết, hay bạn làm bất cứ việc gì thì não của bạn đều đang hoạt động. Selon le travail que vous faites, soit vous bougez la main, soit vous parlez, soit vous regardez, ce sont des régions différentes du cerveau qui travaillent. Khi mà bạn nói hay bạn làm việc thì bạn sử dụng tay thì nó là những phần khác nhau của não hoạt động. Par exemple, quand vous bougez la main droite, c'est le cortex moteur de l'hémisphère cérébral gauche qui travaille. Ví dụ như là khi mà bạn vận động cái tay bên phải thì cái vùng não bên trái màu xanh và cây là cái vùng đang hoạt động. Quand vous regardez les diapositives, c'est le cortex visuel occipital en arrière du cerveau qui travaille. Khi mà bạn nhìn thấy cái gì mà bạn rất hứng thú thì cái vùng vỏ não, vùng chẩm lên nó màu xanh lam đậm, nó là vùng hoạt động. Quand vous écoutez, le cortex auditif, c'est ici, au niveau de la partie supérieure du lobe temporal. Khi mà bạn lắng nghe cái gì đấy thì cái vùng não, vùng thái dương cạnh thì rãnh Sirius, chính là cái phần âm chỉ, là nơi hoạt động. Quand je suis en train de parler, vous comprenez les mots dans cette région-là, l'aire de Wernicke qui sert à comprendre les mots. Khi mà bạn nghe muốn hiểu thì cái vùng màu xanh tràm chính là cái vùng não kích thích nơi hoạt động. Si vous voulez poser une question, vous allez fabriquer des mots dans l'aire de Broca qui est par ici, la partie inférieure du lobe frontal. Sau khi mà bạn đã nghe hiểu rồi, bạn muốn đặt một câu hỏi, lúc ấy thì từ cái vùng não kích thích đấy nó sẽ truyền tín hiệu đến cái vùng não Broca rất màu hồng đấy để chỉ huy nó các câu hỏi. Alors, si le malade doit être opéré d'une lésion, d'une tumeur par exemple, un méningiome, le chirurgien a besoin de savoir si la lésion est près de ces zones ou loin de ces zones, si c'est risqué d'opérer ou si c'est pas très risqué d'opérer. Ví dụ như trong trường hợp mà bệnh nhân có một khối u ở não thì người ta phẫu thuật viên rất quan tâm xem cái khối u này nó gần cái vùng não như vùng não kích thích Broca không để liên quan đến vấn đề phẫu thuật và để tiên lượng sau hậu phẫu. Donc c'est pour ça que c'est important de connaître l'anatomie du cerveau, notamment l'anatomie en coupe, l'imagerie en coupe du cerveau. Bởi vậy là cái phần là giải phẫu não vô cùng quan trọng. Par exemple, cette lésion, est-ce qu'elle est dans le lobe frontal, dans le lobe pariétal? Qu'est-ce que vous en pensez? Ví dụ như ở trên đây thì mình thấy một cái tổn thương ở cái thùy trán bên phải, thì bạn nghĩ là Qui dit le lobe pariétal? Qui est-ce qui pense que c'est dans le lobe pariétal? On peut poser la question. On peut poser la question parmi eux. Qui pense que la lésion est dans le lobe pariétal? Ông muốn hỏi là các bạn nhìn tổn thương này các bạn nghĩ thế nào? Qui pense que la lésion est dans le lobe frontal? Ai nghĩ tổn thương này thuộc thùy trán?
comment on reconnaît si on est dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal? Vous savez ça? Các bạn có biết là làm nào phân biệt giữa tổn thương lồng ngực trái và tiền đình không? Bon, dans le cerveau, il y a différents lobes. Là, il y a le lobe frontal en avant, le lobe pariétal par ici, le lobe occipital, le lobe temporal. Là, qui est caché, il y a le lobe de l'insula. Ông ấy có chỉ một cái hình phía trước đấy, tức là người ta sử dụng các rãnh bộ não để phân chia não từ các phì. Bon, les différents lobes, ils sont séparés par des sillons profonds. Cái rãnh mà rãnh bộ não nó sâu hơn thì nó chính là cái rãnh giúp nó phân chia thành phì não. Entre le lobe frontal et le lobe pariétal, il y a un sillon qui s'appelle le sillon de Rolando ou sillon central. Thì rãnh mà ông vừa chỉ nó là cái rãnh não trung tâm hay gọi là rãnh Rolando, nó giúp nó phân chia phì trán hay là phì đỉnh. Tout ce qui est en avant du sillon de Rolando, c'est dans le lobe frontal. Ce qui est en arrière, c'est le lobe pariétal. Thì não ở phía trước thì rãnh Rolando đấy thì là phì trán, còn ở phía sau nó thì là phì đỉnh. On verra tout à l'heure comment reconnaître le sillon de Rolando. Bây giờ ta sẽ tìm hiểu để làm nào để nhận biết được rãnh Rolando. Quand on veut se repérer dans le cerveau, on commence par chercher le sillon de Rolando et après on va reconnaître les autres sillons. Đầu tiên khi mà mình nhìn não thì mình sẽ phải quan tâm đến rãnh Rolando đầu tiên rồi mới tìm đến các rãnh của não khác. Il ne faut pas dire dans votre compte rendu la lésion elle est fronto-pariétale. Il ne faut pas dire la lésion est fronto-pariétale. Si vous ne savez pas, souvent on dit dans le compte rendu c'est fronto-pariétal ou c'est temporo-occipital. Non, il ne faut pas dire ça, il faut être précis. Il faut dire c'est dans le lobe frontal, c'est dans le cortex moteur ou bien c'est ailleurs. Cái rãnh vận não này là rất quan trọng để xác định nó thì mình sẽ xác định được các thùy não và các hồi não phía trước sau. Đặc biệt là phía trước đó thì là hồi não vận động, phía sau là hồi cảm giác. Ça, c'est une image d'IRM, en coupe axiale qui passe par le haut de la tête, comme ça. Đây là cái hình MRI là các ASEAN, các nha. C'est une séquence flair. On verra comment reconnaître les différentes séquences d'IRM tout à l'heure. Những ai đang MRI rồi thì biết đây là cái chuỗi xung flair. Donc en IRM, on voit l'anatomie, mais on peut aussi regarder fonctionner le cerveau. On peut faire de l'IRM fonctionnel pour voir fonctionner le cerveau. C'est une technique qui n'est pas très développée au Vietnam. Je vous en parlerai un petit peu. On sait qu'en avant du sillon de Rolando, il y a le cortex moteur d'habitude. Ça, c'est la région du cerveau qui commande les mouvements de la main. En arrière du sillon de Rolando, d'habitude, il y a le cortex sensitif qui sert à la sensibilité de la main ou du bras. Par ici, c'est le cortex moteur devant le sillon de Rolando, et en arrière, c'est le cortex sensitif, en arrière du sillon de Rolando. Là, on a fait de l'IRM fonctionnel. On a demandé au malade de bouger la main. Phía sau cái ảnh phía dưới có một chấm vàng thì nó là MRI chức năng, tức là người ta đề nghị bệnh nhân vận động tay thì thấy vùng đấy sáng lên. Quand les cellules du cerveau travaillent, elles consomment de l'oxygène. Khi mà mình vận động tay thì lúc ấy não hoạt động, cái vùng nào hoạt động nhiều thì nó sẽ sử dụng nhiều oxy. Đây là nguyên lý của cái chụp MRI này. Les variations de la concentration en oxygène du sang, ça peut se voir en IRM. Và cái vùng mà nó hoạt động nhiều hơn, sử dụng nhiều oxy đấy thì có thể thấy được trên cái phim MRI chức năng này. Le sang qui est riche en oxygène ne donne pas le même signal que le sang qui a perdu son oxygène. Nếu cái vùng mà sử dụng nhiều oxy thì nó sẽ có tín hiệu, còn cái vùng mà nó bình thường thì tín hiệu nó sẽ trầm xuống. Donc, si on veut voir la zone du cerveau qui commande les mouvements, on va demander au malade de faire des mouvements pendant un certain moment, puis pendant un certain temps, il va se reposer.
et on va regarder la différence entre les deux, on verra la zone qui travaille. Tức là sẽ bảo bệnh nhân hoạt động tay rồi sau đấy nghỉ, xong mình sẽ quan sát giữa hai lần chu kỳ. Voilà. Là, d'habitude, le cortex moteur de la main, il est ici, en plein dans la lésion. D'habitude, il est là. Cái tổn thương ông ấy chỉ nó là hồi trước trung tâm, nhưng cái vùng mà mình thấy sáng đấy thì nó lại ở phía đằng sau trung tâm. Mais quand on a une lésion qui est là depuis très longtemps, la zone fonctionnelle peut se déplacer un petit peu. Là, elle s'est déplacée en arrière. Au lieu d'être à la position habituelle, elle s'est déplacée en arrière. Pourquoi? Ça s'est adapté. La lésion est là peut-être depuis 15 ou 20 ans, et la fonction du cerveau s'est déplacée. Comme la lésion empêche cette région de travailler, c'est cette région-là qui travaille à la place. Cái vùng tổn thương đấy là ở phía trước, nhưng mà bởi vì tổn thương quá lâu rồi nên khi đấy thì não sẽ tức là cái vùng phía sau này nó phải hoạt động thay thế. Đấy là lý do tại sao mà khi mà vận động tay, tức là bệnh nhân vẫn vận động tay được vào cái vùng phía sau, nó cái vùng sáng lên, không phải vùng phía trước. Mais ça c'est vrai uniquement pour des lésions qui évoluent très lentement. Pour les lésions qui évoluent vite, ça va détruire le cerveau et on va être hémiplégique, on va perdre la fonction, on va perdre la motricité. Những tổn thương mà sớm thì ngay lập tức nó sẽ làm ảnh hưởng đến vận động của bệnh nhân đấy. Une autre chose à connaître, c'est la vascularisation du cerveau, les territoires artériels du cerveau. Hình đầu tiên ở phía bên tay phải tức là nó là cái bản đồ về cái cấp máu của mô não. Pour pouvoir fonctionner, les cellules, les neurones ont besoin d'oxygène. L'oxygène, il est apporté par le sang, par la circulation. Não hoạt động thì cần có oxy để cung cấp từ cái động mạch não đi đem đến. Il y a plusieurs artères qui vascularisent le cerveau, j'en parlerai. Et chaque artère vascularise une partie du cerveau, une partie bien précise du cerveau. Mỗi cái động mạch não thì nó sẽ cấp máu cho một phần nào đó của não. Par exemple, l'artère cérébrale antérieure, qui est ici en bleu, vascularise toute cette portion du cerveau, toute la face interne du cerveau pratiquement. Ví dụ như cái động mạch não trước thì nó cấp máu với vùng màu tím, não giữa thì màu vàng và não sau màu xanh lam. L'artère cérébrale postérieure vascularise surtout la partie postérieure du cerveau, notamment le lobe occipital qui sert à la vision. Ví dụ như là cái động mạch não sau nó cấp máu với vùng thấy vùng tùy vùng thấy thương dưới, vùng chậm thứ nhất là cái vùng tùy lưỡi phía trên của phía chậm hay đôi mình thấy theo hoạt động nhìn. L'artère cérébrale moyenne ou artère sylvienne vascularise une grande partie de l'hémisphère cérébral, ce qui est en jaune ici. Cái động mạch não giữa là cái nó cấp máu với vùng não lớn nhất, cái này màu vàng mình nhìn thấy phía trên. Quand on découvre une lésion au scanner ou en IRM, il faut regarder sa forme pour voir si elle a la forme d'un territoire artériel. Si elle a la forme d'un territoire artériel, c'est un accident vasculaire cérébral. Khi mà mình xem là CT, MRI thì mình vẫn phải đánh giá những tổn thương nó thuộc đến vùng cấp máu động mạch nào. Pour reconnaître un AVC, il faut connaître la forme des territoires artériels. Nó rất quan trọng là nó liên quan đến cái vùng cấp máu của mình não, từ đấy thì xác định tổn thương nhất là trong trường hợp mà bị nhồi máu. Alors l'anatomie du cerveau, c'est un petit peu compliqué. Giải phẫu thì não thì nó giải phẫu một miền não thì nó rất là khó, rất phức tạp. Vous voyez, il y a beaucoup de sillons, ce qui est creusé, beaucoup de circonvolutions, ce qui est à la surface. Beaucoup de sillons et de circonvolutions. Như các bạn thấy là ở trên hình cái rãnh xanh đỏ vàng đấy là như nó có rãnh của não, và trên não thì có rất nhiều rãnh. Chez l'homme, il y a plus de sillons et de circonvolutions que chez les animaux. Người thì có nhiều rãnh của não hơn so với các động vật. Ça permet au cortex cérébral d'avoir une plus grande surface. Để có thể thấy tức là cái não của người nó phát triển nhiều hơn. Le cortex cérébral, ça fait à peu près 2 mètres carrés. 2 mètres carrés. Si on décrit tout, ça fait 2 mètres carrés. Cái diện tích của não mình giải phóng ra nó bằng khoảng 2 mét vuông.
l'anatomie, malheureusement, elle n'est pas la même chez tout le monde. Il y a des choses qui sont à peu près constantes, mais souvent ça varie un petit peu d'une personne à l'autre, et même d'un côté à l'autre du cerveau. Nhìn chung thì khá là giống nhau, tuy nhiên cái trường hợp mà cái giải phẫu nó bị thay đổi tùy vào mỗi người. La position des sillons est un peu différente, la forme des sillons est un peu différente d'une personne à l'autre, et même d'un côté à l'autre du cerveau. La forme des sillons et la position des sillons changent un petit peu entre deux personnes et même entre deux hémisphères cérébraux. Cái rãnh động não cũng có thể dịch chuyển một chút so người này sang người khác. C'est pas tout à fait pareil chez l'homme et chez la femme aussi. Ví dụ như là khác biệt giữa giới tính là nam và nữ. L'anatomie dépend aussi de l'âge. Chez le bébé, c'est pas comme chez l'adulte jeune, et c'est pas comme chez la personne âgée. Et puis la forme du cerveau change un peu aussi avec le travail que l'on fait faire au cerveau. Si vous êtes musicien, il y a des zones du cerveau qui servent à écouter, par exemple, à comprendre la musique, qui vont se développer plus que chez les autres. Le cortex sera plus épais. Ví dụ như là người nhạc sĩ thì cái vùng não mà nghe nghe thính giác của họ sẽ phát triển hơn so với những vùng khác. Si vous faites beaucoup travailler votre mémoire, il y a les régions du cerveau qui servent à la mémoire qui vont devenir plus épaisses, les hippocampes. Nếu mà những người mà người ta hoạt động trí óc là phải lưu trữ nhiều thì cái vùng hoạt động trí óc ghi nhớ nhiều nó sẽ phải dày hơn so với những vùng khác. Alors souvent on nous apprend que on est avec un certain nombre de cellules et après c'est fini. Mais c'est pas vrai, on continue à fabriquer des neurones, même quand on est adulte, on peut continuer à fabriquer un peu des cellules nerveuses. Souvent on nous apprend à la faculté ou à l'école que à la naissance, on a déjà tous nos neurones et après il y en a une partie qui va disparaître. Et que voilà, c'est fini. Mais on peut quand même continuer à fabriquer des neurones même quand on est adulte. Tức là ví dụ như khi chúng ta học ở trường, ở lớp thì những bài học ở đấy, sau đấy chúng ta quên thì khi đấy thì cái neuron này nó sẽ lại tiếp tục hoạt động khác. Enfin, ce qui change surtout, c'est les connexions entre les différentes cellules. Chez le bébé, il n'y a pas beaucoup de relations entre différentes régions du cerveau. Chez l'adulte, il y en a beaucoup plus. Les synapses entre les différentes cellules. Si on fait beaucoup travailler une région du cerveau, il y a des connexions qui se font plus entre différentes régions du cerveau. Si on fait travailler beaucoup une région du cerveau, les cellules qui sont à l'intérieur vont se connecter avec d'autres cellules ou d'autres régions du cerveau. Khi mà chúng ta hoạt động nhiều, làm việc nhiều thì các vùng não nó sẽ càng phải kết nối với nhau nhiều hơn. Quand vous apprenez à faire du vélo, au début vous ne savez pas bien faire, puis après vous savez faire, vous ne réfléchissez même plus. C'est parce qu'il y a des connexions qui se sont faites entre différentes régions du cerveau qui servent à commander les mouvements, l'équilibre, tout ça. Ví dụ như khi chúng ta tập lái xe ô tô hay là lái xe máy thì lúc đấy thì hai thùy não mình sẽ phải có sự kết nối nhiều hơn để thực hiện cái động tác đấy. Alors pour faire l'imagerie du cerveau, on a beaucoup de techniques possibles. Để mà nhìn cái chấn ảnh này thì có rất nhiều phương pháp. On peut regarder la forme du cerveau, l'anatomie. Pour ça, on peut utiliser l'échographie transfontanellaire chez le bébé, le scanner et l'IRM chez tout le monde. Ví dụ như là để đánh giá cái mô của não thì có thể có xương khớp ở trẻ em hoặc là đánh giá trên phim MRI. On peut regarder les vaisseaux, on peut faire l'échodoppler des vaisseaux du cou, éventuellement doppler transcrânien. Mình có thể đánh giá cái mạch cảnh vùng cổ qua người xương hoặc là xương nước đâm cảnh xương sọ. On peut faire de l'angioscanner, de l'angio-IRM. Siêu
vi tĩnh mạch MRI mạch. Et puis on peut faire de l'artériographie. Và cũng có thể là chụp mạch DNA. Quand il n'y avait pas le scanner et l'IRM, le diagnostic il se faisait souvent par l'artériographie. On injectait un peu de contraste, on faisait des radios, et on voyait si les artères étaient déplacées à droite, à gauche, on voyait s'il y avait une tumeur ou un hématome à cause de ça. Simplement sur le déplacement des vaisseaux. Vì những chụp mạch này rất là quan trọng, ví dụ như là đánh giá cái mạch nuôi của u hoặc là của u là đầy đậy cái mạch này không. Progressivement, les techniques d'angioscanner, d'angio-IRM sont devenues très performantes et on fait presque plus d'artériographie diagnostique. Maintenant, on fait presque plus que de l'angioscanner ou de l'angio-IRM pour le diagnostic des anévrismes, des malformations vasculaires. On fait presque plus d'artériographie diagnostique parce que maintenant le scanner et l'IRM permettent de bien voir les vaisseaux intracrâniens. Để trong chẩn đoán thì cũng rất cần biết trong chụp mạch, cũng rất là lớn trong vấn đề chẩn đoán. L'artériographie, c'est un examen qui est un peu dangereux. On peut avoir des complications, on peut se compliquer d'accident vasculaire cérébral, d'hématome au point de ponction. On n'a pas ces complications à l'angioscanner ou à l'angio-IRM. Bệnh lý mạch não thì là rất là nguy hiểm. Nó có liên quan đến cái can thiệp mạch. Ces techniques montrent les gros vaisseaux, mais ça ne montre pas la perfusion au niveau des tout petits vaisseaux, des capillaires entre les cellules. Những cái phía bên tay phải dòng thứ 2 imagery vasculaire thì nó là những cái technique, những cái kỹ thuật để đánh giá về mạch não. On peut regarder la vascularisation des capillaires au niveau des tissus en faisant de l'imagerie de perfusion, scanner de perfusion ou IRM de perfusion. Đối với cái phương pháp chẩn đoán ngành perfusion thì nó sẽ giúp đánh giá cái tưới máu của mô não, có thể trên CT và trên MRI. Ça ne donne pas les mêmes renseignements que l'angio-IRM ou l'angio-scanner. Có hai phương pháp đánh giá mạch, một là cái ông chỉ bên tay phải và hai là cái trên cùng ở bên tay trái. L'angio-scanner ou l'angio-IRM, ça vous montre si une grosse artère est bouchée. Mais ça ne vous montre pas si le cerveau il est mal vascularisé. Le scanner ou l'IRM vous montre les gros vaisseaux. Si l'artère est bouchée, vous la voyez, mais ça ne veut pas dire que le cerveau est mal vascularisé. Parfois, on a une artère bouchée et on n'a aucun symptôme. On ne fait pas d'AVC. Il y a deux personnes qui ont une artère bouchée. L'artère cérébrale moyenne, elle est bouchée. D'accord? Prenez deux personnes. Il y en a une qui a l'artère bouchée, l'autre a la même artère bouchée au même endroit. Il y en a un qui fait un gros AVC, il y en a un autre qui ne fait pas du tout d'AVC. Accident vasculaire cérébral. Bon, c'est pas grave, laissez tomber, on verra après. Angio-scanner, angio-IRM, c'est pour voir les gros vaisseaux. Perfusion, c'est pour voir les capillaires, la perfusion cérébrale. Những cái phương pháp như là siêu nước le hoặc là CT mạch, MRI mạch và chụp mạch DNA thì nó chỉ là đánh giá về cái mạch não lớn, còn thì chụp perfusion thì sẽ đánh giá các mau mạch từ máu não. En IRM, on peut aussi regarder bouger le liquide céphalorachidien. Một cái nữa là trên MRI đánh giá dòng chảy. Vous savez que dans le cerveau, il y a des ventricules qui contiennent du liquide céphalorachidien. Autour du cerveau, il y a aussi du liquide céphalorachidien. Ça permet d'amortir les chocs si on bouge trop fort la tête. Le cerveau, il ne va pas taper contre l'os. Cái này là đánh giá cái dòng chảy của cái hệ thống lưu thông dịch máu tủy. Dịch máu tủy ở các cái não thất thì để giúp bảo vệ não chính
céphalorachidien, ça sert aussi à éliminer les déchets, les produits toxiques. Cái dịch não tủy này thì là nó có thể thay đổi trong các trường hợp mà bệnh lý hoặc là cái trường hợp mà viêm nhiễm và các nhiễm độc thì nó có thể là ảnh hưởng đến cái dòng chảy não tủy. Alors en IRM, on peut regarder bouger ce liquide céphalorachidien. En IRM, on peut faire de l'imagerie pour voir les mouvements du liquide céphalorachidien. Ça renseigne sur certaines maladies. Thì chỉ có trên cái MRI này mình mới nhìn thấy được các cái chuyển động của cái dịch, và từ đấy thì mình mới đánh giá xem là các cái bệnh lý liên quan đến cái phần dịch não thủy. Et puis on peut aussi faire l'IRM fonctionnel, l'imagerie fonctionnelle, pour voir les zones du cerveau qui travaillent. On a déjà vu un exemple. Và trên MRI thì cũng có cái gọi là cộng từ chức năng, tức là hình ảnh của mình nhưng mà đánh giá được các cái chức năng của vùng não thì là phần cộng từ chức năng. En IRM, on peut aussi regarder la composition chimique des tissus. La composition chimique du cerveau, par exemple. Và cái cộng từ phổi thì mình còn nhìn được cả các cái thành phần hóa học, là các cái đỉnh NAD và choline ở trong não. La spectroscopie, ça permet de mesurer la composition des tissus. Cái cộng từ phổi này là trong đánh giá các cái đỉnh, các cái chất hóa học ở trong não, và sau tí nữa mình sẽ phân biệt các cái loại u, cái u lành hóa dựa vào từ phổi. Spectroscopie, ça sera utile pour faire la différence entre une tumeur et un abcès, par exemple. Ví dụ như ông nói là cái cộng từ phổi rất là có ích trong việc phân biệt một cái ung thư, ví dụ như cái GBM với cả một cái áp xe não hoặc là cái cộng từ phổi. Parfois au scanner ou en IRM, la lésion n'a pas un aspect typique. Et pour savoir si c'est plutôt une tumeur ou un abcès, on peut faire une spectroscopie pour voir si c'est une tumeur ou un abcès. Cái phần này thì mình sẽ đề cập rồi. Alo, cái cụ thể như nào thì là mình sẽ đề cập ở phần sau. Alors, vous savez que dans le système nerveux, il y a le cerveau, la moelle épinière. Trên hình tức là hệ thống thần kinh trung ương nó sẽ gồm hai phần, não bên trên và tủy bên dưới. En haut, il y a les hémisphères cérébraux, les deux hémisphères cérébraux, et en bas, il y a la fosse postérieure qui contient le tronc cérébral en avant et le cervelet en arrière. Về phần phía trên đó là phần đại não, phía dưới nhỏ ông chỉ là tiểu não, phía dưới là tủy. Ça, c'est une coupe coronale, comme ça, une IRM en T2. Cái hình phía dưới đó là hình MRI, là các corona. Donc ici, on voit les deux hémisphères cérébraux, ici et là. Có thể nhìn thấy hai phần là cầu đại não. Ils sont séparés par la scissure interhémisphérique. Nó được chia đôi phía trên nó là liền đại não. Et l'étage sustentoriel et l'étage sous-tentoriel de la fosse postérieure sont séparés par la tente du cervelet. Ici. Đại não, tiểu não thì nó cũng cách nhau bởi vì lều tiểu não và cái phần ông chỉ hai cái màng mạch. La faux du cerveau, la tente du cervelet, c'est de la dure mère, c'est de la méninge très épaisse. La faux du cerveau, la tente du cervelet, c'est de la dure mère. Cái đấy thì hai cái điểm đại não và cái lều tiểu não được cấu tạo bởi cái màng cứng. Donc si vous avez une cellule ici au niveau du cortex moteur, le corps cellulaire est dans le cortex. Cái mà màu xanh, cái cơ chỉ xanh, ông cơ chỉ nó là hồi vận động. Et puis l'axone, la fibre qui part du neurone, du corps cellulaire, va descendre dans la substance blanche. Khi mà mình vận động thì vùng này nó sẽ là vùng vận động. Elle va descendre comme ça, elle va descendre dans le tronc cérébral et puis dans la moelle épinière. Nó sẽ có những cái neuron thần kinh nó chỉ đi xuống dưới theo đường đi mà ông vừa chỉ. Et ensuite, ça va partir dans un nerf périphérique, par exemple les nerfs du bras, de la jambe. Tiếp đến nó sẽ đi theo sợi dây thần kinh dễ ngoại vi đi đến tay đến chân để thực hiện cái vận động đấy. Et l'influx nerveux, la stimulation électrique qui part du cortex moteur va descendre dans cette fibre et aller jusqu'au niveau des muscles qui font bouger la main, par exemple. Tất cả các thứ đấy là cả hệ thống thần kinh giúp cho mình có thể cử động được. Et pareil,
la sensibilité, ça part dans l'autre sens. Hein. Il y a des récepteurs ici à la sensibilité qui vont entraîner un courant électrique dans les neurones, hein, dans les axones. Ça va remonter dans les nerfs, dans la moelle épinière et jusque dans la tête, vers le cortex sensitif. Vậy thì vùng cảm giác tức là mình ở trên tay mình chẳng hạn, mình có những cái receptor cảm nhận và nó sẽ đi theo cái dây thần kinh và đi về não để cho mình biết cảm nhận đấy. Alors vous voyez, ce qui est blanc, c'est le liquide céphalorachidien. Mình vẫn có thể để cái màu trắng đấy chính là cái phần dịch não thủy. Donc là, ce sont les ventricules latéraux, ici. Hai bên cái màu trắng hai bên mình tam giác đấy là não thất bên. Le liquide céphalorachidien il est fabriqué dans les ventricules. Ensuite, il circule dans les ventricules. Il va passer autour du cerveau. Il va descendre autour de la moelle épinière. Thì dịch não thủy đấy thì nó được sản xuất ở cái vùng não thất bên, nó đi vòng quanh não, vòng quanh cái thủy sống. Et ensuite, il va être réabsorbé par les granulations Pacchioni au niveau des veines. Và sau đấy thì nó được hấp thụ bởi các hạt Pacchioni và cái phần tĩnh mạch vào não. Le cerveau, c'est très fragile. C'est fragile. Le cerveau, c'est fragile. Si vous le touchez, il se déchire. Fragile, c'est pas solide. Ý bảo thì cái não thì nó rất là mềm, nó rất là cứng, nó không giống như nước vào đầu. Est-ce que vous avez déjà mangé du cerveau de mouton, du cerveau... On mange au Vietnam du cerveau de mouton, du cerveau de porc? Oui, un peu. C'est facile à couper. Oui. Hein, même si vous touchez, vous n'avez pas besoin de couteau. Vous pouvez couper avec les baguettes, c'est facile à le couper. Ông ấy bảo là não lợn giống như não các động vật khác, thì khi mà mình ăn não lợn thì mình có thể thấy là mình không cần dao để cắt, mà khi mình thìa mình bốc thôi. C'est fragile. Donc c'est protégé, le cerveau il est protégé par la peau, par l'os, par les méninges. Nó được bảo vệ bởi cái xương sọ và bởi cái màng não. Le cerveau c'est un peu comme du beurre. Si vous piquez avec une aiguille, c'est comme du beurre. Ça va très facilement. Nó mềm giống như bông vậy. Donc, là, il y a d'abord l'os qui va bien protéger le cerveau. Au niveau de l'os, il y a trois parties. La table externe, le diploé et la table interne. Sọ não, thì xương sọ là cái vùng quan trọng nhất để bảo vệ não, nó gồm có 3 phần: bản ngoài, xương xốp và bản trong. La table externe et la table interne, c'est de l'os compact, qui est très, très solide. Thì cái bản ngoài và cái bản trong này nó rất là cứng. Le diploé, c'est moins solide. Dedans, il y a de la moelle osseuse, où on fabrique les cellules sanguines, les globules rouges. Thì cái phần xương xốp đấy thì nó mềm hơn và nó là vùng chứa máu. Alors après, collé à l'os, c'est la dure mère. La dure mère, c'est une membrane très solide et très épaisse. Thì màng cứng thì nó dính chặt vào cái bản trong của xương. On a la dure mère au contact de la voûte, au contact de la base du crâne, et puis au niveau de la scissure interhémisphérique, la faute du cerveau, et puis la tempe du cervelet. Thì màng cứng đấy thì nó dán vào cái bề mặt bên trong của cái bản xương sọ và nó sẽ ghép lại với nhau, cho nên thì viền đại não và cái lều tử não. Ici, la dure mère, elle se sépare en deux, et ça forme la paroi des veines du cerveau, des grosses veines du cerveau. Cái vùng phía trên cùng mà ông ấy chỉ này thì nó khi hai cái lá của màng cứng nó ghép lại với nhau hợp với cả phía trên của cái xương sọ thì nó sẽ tạo nên thì tĩnh mạch xoang mặt trên. En haut de la tête, on a le sinus longival supérieur. Đấy chính là cái tĩnh mạch xoang mặt trên nó chỉ. Sur les côtés, on a les sinus latéraux. Phía dưới ông ấy chỉ thì đó là xoang ngang. Đúng là xoang ngang. Xoang ngang.
Donc là, il y a l'os, avec la table externe, le diploé, la table interne. Cái mà ông đang chỉ là phần xương, tức là nó có bản ngoài, phần xốp và bản trong. Après, il y a la dure mère, qui est collée à l'os. Thì ông vừa chỉ những mảnh mảnh thì nó chính là phía màng cứng, nó dán chặt vào xương. Ici, on a le cerveau, le cortex. Thì cái mà ông đang chỉ là não, vỏ não. À la surface du cortex, dans une autre méninge, c'est la chimère. La chimère, c'est très mince, très fragile. Nó được bởi phía màng nuôi, tức là dính chặt vào cái nuôi não rồi, não sát rồi. Entre la dure mère et la chimère, il y a le liquide céphalorachidien. Giữa hai đấy thì nó có những khoang vẫn sẽ nói khoang dưới này. Ça, c'est le sinus veineux, le sinus mensuel supérieur, par exemple, qui est dans la dure mère. Cái mà ông chỉ đấy là cái xoang tĩnh mạch để đổ vào. Et là, le liquide céphalorachidien, il peut passer dans les veines comme ça. Không có cái ven, tức là không có cái tĩnh mạch để nối thông vào. Ces petites boules, c'est les granulations de Pacchioni. Mà nó được nối thông với những cái hạt Pacchioni, những hạt tròn tròn nhô vào trong cái lòng cái xoang mạch đấy. Alors, il y a différents os au niveau de la voûte et de la base du crâne, vous les connaissez. Đây là cái sơ đồ các xương sọ não, các bạn chắc là ai cũng biết rồi. L'os frontal, l'os pariétal, l'os temporal, l'os occipital, le sphénoïde. Cái màu xanh da trời là cái xương trán này, màu cam ở trên là xương đỉnh, màu xanh lá cây là xương thái dương, màu tím là xương chở, và cái màu vàng là nhỏ đấy là xương bướm. Ça c'est pareil avec deux faces. Giống như đứa L'os frontal, màu tím là cái xương trán, là ce sont les maxillaires, cái đấy là xương gò má, on a la mandibule, cái xương hàm phần dưới on a l'os zygomatique, cũng là cái cùng xương gò má. au fond on a l'orbite, Hai cái ông chỉ ở hai bên đấy là cái ổ mắt. bon ça c'est vu de dessus, Khi mà mình nhìn từ ở trên xuống dưới là có hình ảnh nào? l'os frontal en avant, Cái xương trán ở phía trước. chez le fœtus il y a deux os frontaux et ils vont se souder souvent avant la naissance. Ở giữa hai xương trán ấy thường nó có đường khớp, và khi hết trẻ em thì nó sẽ liền đường khớp này, mà mình không nhìn thấy nữa. Chez l'embryon, le fœtus, ici il y a une suture, la suture métopique, elle est souvent déjà soudée à la naissance. Elle est là chez l'embryon, mais après elle se ferme avant la naissance. Cái đường khớp ấy mình chỉ có thể thấy ở trẻ em, khi mà qua đến lứa tuổi này rồi thì mình không nhìn thấy nữa. Donc là on a les deux os pariétaux, Cái ông chỉ là xương đỉnh. en arrière on a l'os occipital, Cái rất nhỏ phía sau số 3 ấy là xương chậm. entre les os on a des sutures, là c'est la suture sagittale, Có cái đường khớp giữa, đường khớp gập giữa. on a suture coronale entre l'os frontal et l'os pariétal, suture coronale, Đường khớp trán, đường khớp nhang. en arrière entre l'os pariétal et l'os occipital, là on a la suture lordoïde. Phía sau đấy là đường khớp nhang đan. Ça c'est une vue de dessus de la base du crâne. Thì đây là cái nhìn từ trên xuống dưới đường khớp nhang. Donc ça c'est l'os occipital. Cái vùng hố sau, Là on a l'os temporal par ici. cái vùng thì thái dương nó sẽ ở cái hố vàng mà ông vừa chỉ. Toute cette région c'est le sphénoïde, avec la petite aile, la grande aile du sphénoïde. Cái ông chỉ cung đấy chính là cái đầu của xương bướm. Alors on peut voir trois régions dans le crâne, la fosse cérébrale antérieure, la fosse cérébrale moyenne et la fosse cérébrale postérieure. Mình chỉ là ba cái hố não, hố phía trên là hố sọ trước, rồi hố sọ giữa và hố sọ sau. Dans la fosse cérébrale postérieure, on est en dessous de la tendine cervelaine. Cái vùng hố sọ sau ấy là vùng chứa vùng tiểu não.
Donc on aura le tronc cérébral en avant et le cervelet en arrière. Dans la fosse postérieure, on a le tronc cérébral en avant et le cervelet en arrière. Nó sẽ gồm có hai vùng, đó là thân não và tiểu não ở vùng hậu sau. Dans la fosse cérébrale moyenne, on a surtout les lobes temporaux. Cái vùng hậu giữa thì nó chỉ có cái thủy thái dương. Dans la fosse cérébrale antérieure, on a les lobes frontaux. Chỉ vùng hậu trước này chỉ có thủy trái. Donc ça, il y a 3 étages. Ça, c'est l'étage du haut, ça, c'est l'étage du milieu, ça, c'est l'étage du bas. Nhắc lại nữa tức là nó gồm có 3 vùng hố hậu giữa, trước, giữa và sau. Dans la base du crâne, elle est percée de plusieurs trous. Il y a plusieurs trous. Nền sọ thì nó có rất nhiều cái lỗ. Là, il y a déjà le foramen magnum, le trou occipital, où il y a la jonction entre le tronc cérébral et la moelle épinière. Thì thứ 9 đấy là cái vùng lỗ chỏng. Là, on a des conduits auditifs, par exemple, conduits auditifs internes, où on a le 7 et le 8 qui passent. Cái số 7 vùng nọ khe đấy thì là cái lỗ do cái thần kinh thính giác đi qua. En dessous, on a le trou déchiré postérieur ou foramen jugulaire qui laisse passer la veine jugulaire et puis les nerfs 9, 10, 11. Số 8 là lỗ rách để cho cái tĩnh mạch ở trong đi qua. Tĩnh mạch thứ 9 Tĩnh mạch và thần kinh số 9. Là, on a différents trous qui laissent passer les nerfs crâniens aussi, hein, les branches du nerf trijumeau. Và ở cái chỗ ông vừa chỉ nó có 3 cái lỗ liên tiếp nhau. Donc il y a à la fois des trous pour les nerfs, des trous pour les vaisseaux. Cái lỗ này thì nó cho cái dây thần kinh sọ đi qua và do mạch máu đi qua. Dans le rocher, on a le canal carotidien qui va passer dans le rocher et qui va sortir ici et passer dans ce sinus caverneux à côté de la ceinture turcique. Ví dụ như cái động mạch cảnh trong ấy, thì nó sẽ đi qua cái ống ở trong cái phần đá của sông Thái Dương rồi đi thoát qua cái lỗ số 4 và đi vòng ở trong cái quãng quang của lỗ số 3 lên trước cái vùng sau 2. Là, on a le canal optique qui laisse passer le nerf optique qui vient de l'œil. Canal optique, le nerf optique. Số 3 kia nó cái ống của dây cái thị giác, dây số 2 đi qua. Là, on a la lame criblée de l'ethmoïde pour le nerf olfactif, pour sentir le nerf olfactif. Thì số 2 nó có lỗ nhỏ nhỏ đấy là cho cái dây cái khứu giác đi qua giúp cảm nhận về mùi. Voilà, ça c'est en vrai. Hein, c'est un scanner en fenêtre osseuse, une reconstruction 3D d'un scanner. Theo cái vùng CT, các lớp vi tính thì nó dựng lại. On voit un peu les différents trous de la base du crâne, comme le foramen magnum ou occipital ici. Nhìn trên thực tế cái lỗ chỏng cái chỗ ông vừa chỉ ấy. Alors on peut voir tous ces trous sur les coupes axiales, c'est un petit peu compliqué. Si vous ne connaissez pas bien, vous ouvrez Internet, vous regardez l'anatomie normale sur Internet. Đây là hình là các lớp vi tính, lớp cắt ngang thì nó khá là phức tạp. Nhưng mà nếu phức tạp quá thì bạn có thể dùng Internet bạn. Moi, ça fait 30 ans que je fais la neuroradiologie, des fois je vais voir sur Internet l'anatomie. Ông ấy 30 năm trong nghề mà ông ấy tập luyện đầu tiên từ cái Internet trước. C'est plus pour le nombre de certains sillons du cerveau. Mais quand au début c'est compliqué, le rocher, on n'a pas l'habitude, les trous, la base du crâne c'est un peu compliqué, il ne faut pas hésiter à aller voir sur Internet l'anatomie normale. Đầu tiên thì nó rất là phức tạp, mình sẽ rất khó khăn, thế nên mình phải tập luyện trước cái Internet trước. Nhìn hình thực tế sẽ tốt hơn. Un peu en dessous de ce niveau, on a le trou occipital, sur le foramen magnum par ici. Là, j'ai pas mis toutes les coupes. En dessous de ce niveau, il y a le foramen magnum par ici, trou occipital. Tức là cái lát từ phải qua trái, trên xuống dưới, tức là đi từ dưới dần lên là cái chỗ ông đi chỉ đến cái tượng chỗ vùng đấy là của tiền não. Là, on a le trou déchiré postérieur ou foramen jugulaire ici. Có cái lỗ kia, lỗ cảnh, là cho. Dans le foramen jugulaire, il y a la veine jugulaire interne qui passe, hein, c'est la jonction entre le sinus latéral et la veine jugulaire interne. Cái lỗ cảnh đấy là cho cái tĩnh mạch cảnh trong theo những đường đi từ cái
cái xoang ngang rồi xoang sigma rồi sẽ đi qua cái lỗ đấy để đi qua cột sọ. Il y a aussi les nerfs crâniens 9-10 sens qui passent. Ngoài ra thì nó còn cho các thần kinh 9, 10 và 11 đi qua. Le 12, il passe par un canal qui s'appelle le canal hypoglosse. Cái số 12 đấy thì nó đi qua cái kênh hạ tiệt. Hạ tiệt. Donc là, on voit l'empreinte du sinus latéral, hein, ici, ici, ici. Le sinus veineux, le sinus latéral. Hai cái mà ông ấy chỉ ở hai bên vùng trầm trầm nhất thì nó chính là cái xoang ngang. Là, on a le canal carotidien qui laisse passer l'artère carotide qui va vasculariser les hémisphères cérébraux. Cái bên cạnh hình phía dưới bên tay phải ấy, có một cái ống rất là nhỏ đấy thì nó chính là kênh cho cái động mạch não đi qua động ở trong. Voilà, si on monte un petit peu, là on a le condylolytif interne, entre le 7 et le 8. Hình bên trái phía trên nhé, nó là cái lỗ cho cái dây thần kinh chính giác, dây mặt, dây 7 và dây 8 đi qua. Là, on a le foramen ovale qui laisse passer la deuxième branche du nerf trijumeau. Foramen ovale. Thì cái lỗ tròn hình oval là do cho dây 52 đi qua. C'est le foramen épineux ou tout petit rond pour l'artère méningée moyenne. Cái lỗ nhỏ hơn phía sau đấy là lỗ vai là cho cái động mạch não giữa đi qua. Quand on a une tumeur hypervasculaire dans la tête, comme un méningiome, ou quand on a une malformation vasculaire alimentée par l'artère méningée moyenne, ce trou va s'élargir. Ví dụ như trong trường hợp là khối u chẳng hạn, là có cái phình mạch thì cái lỗ này nó sẽ to hơn, nó sẽ rộng ra. Là, on a le canal optique qui laisse passer le nerf optique. Đây là cái ống của dây thị giác, dây 2 đi qua, là động mạch não, động mạch mắt. Un peu en dessous, on a la fissure orbitaire supérieure qui laisse passer les nerfs oculomoteurs, surtout 3, 4, 6, c'est les nerfs oculomoteurs. Ça va bouger l'œil. Tiếp đến cái khe ổ mắt để cho dây thần kinh 3, 4, 5, 1 và 6 đi qua. Les sutures, j'en ai déjà parlé. Entre les différents os, chez le bébé, il y a des sutures qui permettent au cerveau de continuer à grandir. Các đường khớp của não thì ông ấy luôn nói từ phía trước đấy có những đường khớp mình chỉ có thể có từ trẻ con, nó cái đường khớp mình tức là mình não trẻ con nó vẫn có thể phát triển được. Donc ça c'est une vue de dessus, l'avant est là, l'arrière est là. Phía trên là phía trước, mà phía sau là phía sau. Donc là on a la suture métopique qui est déjà fermée à la naissance. Thì đường khớp phía trước là metopic thì nó chỉ có thể thấy mà ở trẻ con. La suture coronale. Cái đường khớp ngang. La suture sagittale. Đường khớp giữa, dọc. La suture lambdoïde. Và đường khớp lambda. Là on a la grande fontanelle. Có một cái thóc rất là lớn phía trước, phía trước. C'est très facile de faire l'échographie du cerveau, l'échographie transfontanellaire, juste vers 18 mois. Hein, la grande fontanelle elle se ferme progressivement, vers 18 mois ça se ferme. Ở trẻ khoảng dưới 18 tháng thì vẫn còn cái đường khớp này mà mình rất dễ có thể sờ thấy. Alors, on voit l'os sur les radiographies du crâne, mais on fait pratiquement plus de radiographie du crâne pour le diagnostic. Đây là hình X-quang sọ. Ça sert à rien les radiographies du crâne. Les radiographies du crâne, ça ne sert à rien. Pas d'indication de radio du crâne, presque. Les radiographies du crâne, ça ne sert à rien. Quelqu'un qui a un traumatisme crânien, si vous faites des radiographies du crâne, vous perdez du temps. C'est tout ce que vous faites. Vous irradiez le malade et vous perdez du temps. Soit le malade ne va pas bien, vous faites un scanner. Soit le malade il va bien, vous ne faites pas d'imagerie. Sur les radiographies du crâne, vous ne voyez pas s'il y a un hématome extradural.
radio, vous ne voyez pas s'il y a un hématome extradural, un hématome sous-dural, rien du tout. Les radios du crâne, ça montre que l'os. Ça ne montre pas le contenu de la tête. Oui, tức là trên phim các lớp trên X quang này thì mình chỉ đánh giá được cái xương thôi, không thể đánh giá được cái nội dung bên trong của hộp sọ này. Nên là này không có giá trị. Chez un malade qui a eu un traumatisme crânien qui est dans le coma, vous ne faites pas des radiographies du crâne, vous faites tout de suite un scanner. Bởi vậy là đối với bệnh nhân nếu cần chụp não thì mình chụp luôn các lớp vi tính. Sur le scanner, vous verrez à la fois les fractures de l'os, vous verrez aussi les hématomes à l'intérieur de la tête qu'il faut peut-être opérer. Trên các lớp vi tính thì mình có thể đánh giá nhiều hơn từ sọ đến não. Bon, les radiographies du crâne, c'est quand même utile pour quelques indications. C'est utile seulement dans quelques indications. Thì chụp X quang sọ này thì nó có hữu ích một vài trường hợp. Ça peut être utile pour diagnostiquer les sinusites. Ví dụ như là để đánh giá cái xoang trán. Ça peut être utile chez l'enfant quand il y a une grosse déformation du crâne pour voir s'il y a une craniosténose, une soudure prématurée des sutures. Les craniosténoses, c'est les déformations du crâne chez le bébé quand les os sont soudés trop tôt. Tức là hữu ích đối với trường hợp trẻ em khi mà mình đánh giá về cái đường khớp sọ được bất thường ở xương của trẻ em. Et très rarement, c'est utile pour des lésions osseuses de la voûte. C'est très rare, les lésions osseuses de la voûte. Une tumeur osseuse de l'os, c'est rare. Đánh giá phát hiện các u xương của sọ. Nhưng mà cái này rất là hiếm. Donc les radios du crâne, en général, ça ne sert à rien. Lại thì không có giá trị gì lắm. Ça sert à gagner de l'argent, ça ne sert pas aux malades. Và tốn tiền cho bệnh nhân. Selon l'incidence du rayon X, on ne verra pas la même chose. Si on l'envoie comme ça, comme ça, comme ça, on n'aura pas les mêmes images. Cái này chụp X quang thì tùy theo hướng tiêm là mình sẽ tô được những hình ảnh khác nhau. Ça, c'est une incidence où on voit les rochers dans les orbites. Ça, c'est les rochers, ça, c'est les orbites. C'est le crâne de face avec les rochers dans les orbites. Cái mà ông chỉ là cái đường xương bướm ở bên trong hốc mắt, bị trầm hình. Là, on voit le conduit auditif interne un petit peu, ici. Il peut être élargi si on a un gros neurinome de l'acoustique. Mais le plus souvent, les neurinomes de l'acoustique n'entraînent pas d'élargissement important du conduit auditif et vous ne verrez rien sur les radios du crâne. Tuy nhiên trong một trường hợp mà nó vẫn chưa phát triển quá lớn thì nó cũng không làm thay đổi kích thước. Alors là, on voit mieux les sinus frontaux ici. C'est l'incidence de Blondeau, c'est pour voir les sinusites frontales par exemple. Đây là phim Blondeau mà nó giúp mình nhìn thấy rõ nhất cái xoang trán. Les sinus maxillaires, les sinus frontaux. Vì dưới ông ấy chỉ là xoang hàm. Ça se fait rarement maintenant, c'est l'incidence de Hertz, c'est pour voir les sinus de la base du crâne, sinus sphénoïdal, cellule ethmoïdale. Cái này thì trên phim Hiếp giúp đánh giá tốt cái xoang sàn và hai cái là ông chỉ. On faisait ça autrefois pour voir les sinusites sphénoïdales ou ethmoïdales. Phát hiện có dịch ở trong cái xoang này. Ça, c'est une radiographie du crâne de profil. On voit la selle turcique ici qui contient l'hypophyse. Si vous suspectez une pathologie de l'hypophyse, vous ne faites pas de radio, vous faites une IRM. Sur les radios, vous verrez seulement un élargissement de la selle turcique en cas de grosse tumeur. Mais si vous avez une petite tumeur, vous ne verrez rien du tout sur les radios. Comment on sait si la radio est bien de profil ou pas bien de profil?
Normalement, le toit des orbites se superpose. Ils sont l'un sur l'autre. Ici, normalement, on a une seule ligne. Le toit des orbites, Thì si on est bien de profil, il y a une seule ligne. Si on n'est pas de profil, on aura deux lignes. cái mà ông ấy chỉ là trần của ổ mắt. Et ici, on a les conduits auditifs. Normalement, ils sont l'un en face de l'autre. Lỗ của ống tai. Bon, ça c'était l'os. On va voir les méninges maintenant, très vite. Bây giờ chúng ta sẽ nói về màng não. Ça c'est le coude sagittal, ça c'est le coude coronal. Ở phía hình bên phải, hình bên trái là hình sagittal, hình bên phải là coronal. Donc la dure mère est collée à l'os partout. Thì màng cứng thì nó luôn luôn dính vào cái mặt trong của xương sọ. Il n'y a pas d'espace entre l'os et la dure mère. Il n'y a pas d'espace, il n'y a rien entre l'os et la dure mère, c'est collé. Bình thường thì nó sẽ không có khoảng trống hết. Donc là on a la foule du cerveau, la tête du cervelet, les sinus veineux. Và có cái tuyến giữa nó là phía liềm đại não, và phía bên của nó là cái liềm tử não. Phía trên thì có tĩnh mạch là dọc tinh son dọc trên, ở phía ngang thì dưới là xoang ngang. On voit encore la tête du cervelet sur la coupe sagittale. Nhưng cái cách mà sagittal mình có thể thấy thì liềm tử não như ông vừa chỉ. Là on a enlevé le haut du crâne, mais on a laissé la dure mère. Cái này là cái màng não mình nhìn từ trên xuống, đưa cái vòng sọ phía trên. Donc c'est une membrane très épaisse. Đấy là nó khá là dày. Là on a enlevé tout le haut de la tête, on a enlevé le cerveau, on a laissé la base du crâne et la dure mère au niveau de la base du crâne. Tức cái này là sau khi mà mình đã nhấc hết não ra mình trên xuống thì mình đưa màng não. Donc on voit qu'elle est percée de trous pour laisser passer les nerfs, hein, les nerfs olfactifs, nerfs optiques, le 7 et le 8 par ici. Ở đây mình cũng có thể nhìn thấy được các lỗ sẵn nãy mình đã nói. Dây thần kinh. Là, elle donne la paroi latérale du sinus caverneux, ici, sur le côté de la septurcique. De chaque côté de la septurcique, il y a le sinus caverneux qui contient des veines et des carotides internes. Các xoang tĩnh mạch não. Que sur le bord externe, la paroi latérale du sinus caverneux, c'est la dure mère. Cái xoang tĩnh mạch này rất là được bọc bởi vì là màng cứng này. Au-dessus de l'hypophyse, au-dessus de la septurcique et aussi de la dure mère. C'est la tente de l'hypophyse. Comme la tente du cervelet, il y a une tente de l'hypophyse. Au-dessus de la septurcique, il y a aussi de la dure mère. Au-dessus de l'hypophyse, il y a de la dure mère. Oui. Là, il y a de la dure mère. Au-dessus, en dessous, là, il y a la septurcique et l'hypophyse. Ce qu'on voit là, c'est la dure mère au-dessus de l'hypophyse. C'est Au-dessus de l'hypophyse, il y a de la dure mère. Ông ấy nói về cái Dessus, en haut. En haut, il y a de la dure mère. Cái nguyên thì nó sẽ nằm ở phía trên của sơ đại nguyên. Pardon, thì quý vị suốt của autre de la dure mère. Ça, c'est l'hypophyse. Oui. Ça, c'est la dure mère. Oui. Au-dessus. Ok. Cái tuyến yên thì nó sẽ nằm dưới cái vùng màng não ở cái vùng hoàng yên ấy. La dure mère, elle se prolonge aussi le long des nerfs optiques jusqu'au niveau des globes oculaires. Jusqu'au niveau des yeux, il y a la dure mère autour des nerfs optiques. Cái thần kinh thị giác ấy thì nó, cái màng não cứng ấy thì nó sẽ cùng đi với lại cái thần kinh thị giác, nó đi vào trong cái lỗ thị giác và nó đi vào trong hốc mắt. La dure mère, elle se prolonge dans la colonne, elle descend dans la colonne éripique, dans la colonne jusqu'en S1, S2. Và cái màng cứng này nó sẽ đi bám dọc theo cả cái tủy sống và cái vùng xương cuộc sống đến tận đến cuối cùng
Partout où il y a de la dure mère, on peut faire une tumeur, le méningiome. On peut avoir des méningiomes du nerf optique, on peut avoir des méningiomes par ici, des méningiomes ici, des méningiomes ici, des méningiomes dans la colonne. Bởi vậy mà mình có thể thấy được u màng não thì ở vị trí sọ hoặc là vị trí ở trong cuộc sống. Ở cái u màng não thì có thể gặp bất kỳ vị trí nào có cái màng cứng này đều là u màng não cả. Donc ça c'est la faute du cerveau, c'est la dure mère aussi, ça c'est la tente du cervelet. Mới chỉ hai cái là viêm đại não và cái đều từ não thì cấu tạo được một phần lớn. Donc, dans la dure mère, on a des sinus veineux, sinus central supérieur, le sinus latéral, Giữa hai cái lá của màng cứng ấy thì nó sẽ tạo nên cái xoang tĩnh mạch, một trên xoang một dưới, xoang hạch và xoang ngang. on a le sinus droit, Ông chỉ đó là xoang phải, sinus longitudinal inférieur ici, cái xoang dọc dưới, sinus latéral, cái xoang ngang. et puis sur les côtés de l'hypophyse, sur les côtés de la celle turcique, il y a les sinus caverneux. Cái chỗ vùng cốt là ông chỉ là chính là xoang ngang, xoang hang. Alors là, on voit la dure mère, ici. Là, on a enlevé la dure mère et on voit la pimère. La pimère, c'est une méninge qui est très fine, qui est à la surface du cerveau. Cái màu trắng trắng, viền trắng ông chỉ nói là cái màng cứng, còn cái màng nó phủ lên trên não thì nó chính là màng mềm rất là mỏng. La dure mère, c'est solide comme un pneu de vélo, un pneu de voiture. C'est très solide. Cái màng cứng đấy thì nó khá là cứng. La pimère, c'est très fragile. Si on la touche, elle se déchire. Còn cái màng mềm thì nó rất là mong manh. C'est comme du papier à cigarette mouillé. La cigarette, vous prenez le papier, Và nó rất dễ bị rách. vous mettez de l'eau, c'est très fragile. Si vous touchez, c'est fragile. Nó giống như một tờ giấy mà mình thấm nước vào lúc nó sẽ rách hơn cái vải cũng như thế, nó rất là mỏng như vậy. Alors, la pimère, elle va jusqu'au fond des sillons, hein, entre les circonvolutions cérébrales. La pimère, elle est à la surface, elle va aussi au fond des sillons. Cái màng mềm nó La sẽ pimère, elle est ici, elle est ici, ici, ici. Elle va jusqu'au fond des sillons. Cái màng cứng ấy thì nó bám sát vào trong xương, còn cái màng mềm là cái màng mà nó rất là flex, tức là nó rất là mềm dẻo, nó uốn theo các dạng của não và nó đi sâu vào trong các dạng của não. Et même, elle va jusqu'à l'intérieur du cerveau. Parce que dans le cerveau, il y a des petits vaisseaux. Autour des vaisseaux, il y a un peu de liquide céphalorachidien et un peu de pimère, Elle se continue jusqu'à l'intérieur du cerveau même. Cái màng mềm này nó đi cùng với lại cái nhánh động mạch và tĩnh mạch não đi vào trong cái nhu mô não, và xung quanh những cái mạch máu ở trong nhu mô não thì nó sẽ có những cái khoang, thì gọi là khoang quanh mạch, ở tiếng Việt mình gọi là khoang quanh mạch hết. Voilà. Dans le cerveau, il y a plein de vaisseaux. Ở trong não thì có rất nhiều màng mạch. Autour de ces vaisseaux, il y a un tout petit peu de liquide céphalorachidien et un peu de pimère. Và xung quanh các mạch máu đấy thì nó có một khoang rất là nhỏ, là khoang quanh mạch. Ce qu'il y a autour des vaisseaux dans le cerveau, on appelle ça les espaces de Virchow-Robin. Xung quanh cái khoang mạch máu, khoang quanh mạch được gọi là khoang Virchow-Robin. Cái khoang quanh mạch là khoang Virchow-Robin, còn trong một số trường hợp là cái khoang này nó rộng ra thì mình có quan sát thấy được trên phim, mình gọi là cái rộng khoang của Virchow-Robin. Dans certaines maladies, les espaces de Virchow-Robin ils sont élargis. Trong một số bệnh nhân thì cái khoang quanh mạch nó rộng ra. En cas d'atrophie cérébrale chez les personnes âgées, Ví dụ như là gặp ở người già. dans la cryptococcose qui complique le sida, on peut avoir un élargissement des espaces de Virchow-Robin. Có người bị AIDS, HIV/AIDS thì mình cái khoang nó cũng bị rộng ra. Ces espaces de Virchow-Robin, ça sert aussi à évacuer un peu le liquide céphalorachidien, à évacuer les déchets, les toxiques. Cái mà ông vừa chỉ đấy chính là cái rộng khoang quanh
On pense que certaines maladies, comme l'Alzheimer, sont dues en partie à un problème pour évacuer les déchets, pour évacuer les toxiques. Có thể là do những bệnh lý mạch máu hoặc là bệnh nhiễm độc. Il y a certaines pathologies des espaces de Virchow-Robin qui sont associées aux démences. Quand les espaces de Virchow-Robin ne marchent pas très bien, quand il y a un problème de fonctionnement des espaces de Virchow-Robin, on peut développer des pathologies comme des démences. Ví dụ như người bị sợ vai mạch ấy ảnh hưởng đến việc tùy máu của cái vùng nhu mô não đấy. Là, c'est une maladie qui s'appelle la mucopolysaccharidose, où il y a un élargissement des espaces de Virchow-Robin. Tous les petits points blancs, ce sont des espaces de Virchow-Robin. Đây là ông chị bị bệnh là mucopolysaccharidose, tức là nó rộng ra cái mạch, nó chủ yếu ở vùng liên sáng và cả hai bên liên sáng nền não trung ương. C'est une maladie génétique où il manque une enzyme dans le cerveau. C'est une maladie génétique, il manque une enzyme dans le cerveau. Do bị thiếu cái enzyme ở trong não. C'est Enzyme. c'est une enzyme qui transforme un sucre en un autre. Une enzyme, c'est comme dans l'estomac pour digérer. Cái này là bệnh gặp ở người già trong cái trường hợp mà bị thiếu cái enzyme ở trong não, một cái loại enzyme nào đấy ở trong não. Dans cette maladie, Quelle enzyme? la mucopolysaccharidase. Đây là thiếu một cái enzyme gọi là cái mucopolysaccharidose ấy. Thì ở người già mà thiếu cái enzyme này thì sẽ gây ra cái tình trạng là rỗng các khoang quanh mạch, tập trung chủ yếu là các vùng nhân sáng hai bên. C'est une enzyme qui coupe des gros sucres en plusieurs petits sucres. La mucopolysaccharidase, ça coupe un gros sucre en plusieurs petits sucres. Cái enzyme này thì nhiệm vụ nó cắt các cái đường đa thành những cái đường đơn. Donc les gros sucres qui ne sont pas détruits, ils vont s'accumuler dans les espaces de Virchow-Robin. Ils vont se mettre dans les espaces de Virchow-Robin. Kiểu thì nó sẽ nặng mà nó không cắt được các cái đường đa thì nó tích tụ lại được cái khoang quanh mạch nó rộng. Voilà. Donc on peut reconnaître certaines maladies avec l'élargissement des espaces de Virchow-Robin, on peut reconnaître certaines maladies. Okay. On va parler un peu des différents lobes du cerveau. Bây giờ mình sẽ nói các thùy não khác nhau. Là, on a vu l'os, on a vu les méninges, on va voir un peu le cortex cérébral. Vỏ não, về hình này mình sẽ nhìn thấy các vỏ não, các thùy não. Donc on a différents lobes dans le cerveau. Những thùy não khác nhau và mình thấy có màu khác nhau ở những dấu. Ça, c'est dans les livres, dans les dessins, ils sont des couleurs différentes. Mais si le chirurgien il ouvre l'os, c'est toute la même couleur. Mình nhìn này thì hình này là có màu sắc, tuy nhiên là đối với các phẫu thuật viên khi mình mở sọ ra thì tất cả các thùy não đều chỉ có một màu. Donc le chirurgien, avant d'opérer, il a besoin de savoir si la lésion elle est dans le lobe frontal, dans le lobe pariétal, le lobe occipital, etc. Và những phẫu thuật viên người ta cần phải biết được là cái tổn thương này nó thuộc cái thùy não nào. Les lobes sont séparés par des sillons profonds. Não thì là đầu tiên là chia ra bởi cái rãnh não trung tâm. Entre le lobe frontal et le lobe pariétal, c'est le sillon central, le sillon de Rolando. Thì cái rãnh Rolando, rãnh trung tâm này là rãnh sâu nhất, là chia ra thùy não sáng phía trước và thùy đỉnh phía sau. Là, la vallée sylvienne sépare en bas le lobe temporal et en haut le lobe frontal et le lobe pariétal. Vallée sylvienne, avec en bas le lobe temporal, en haut le lobe frontal et le lobe pariétal. Thì rãnh Sylvius này thì nó chia ra phía trên thùy trán, thùy đỉnh, phía dưới nó là thùy đáy xương màu tím. Entre le lobe occipital et le lobe temporal, il y a un sillon temporo-occipital. Có cái rãnh là rãnh trán, rãnh thái dương chậm, nó sẽ phân cách thùy thái dương và thùy chậm. En fait, ce sillon, on le voit bien à la face interne du cerveau, mais on le voit très mal à la face externe du cerveau.
Là, on vous dessine un sillon, mais dans la réalité, quand vous faites un scanner ou une IRM, vous ne voyez jamais de sillon ici. Còn cái rãnh này tuy nhiên là trên MRI thì rất khó để nhìn cái rãnh này. On le voit bien à la face interne du cerveau, Mình cần để mais on ne voit pas bien la face externe. tức là trên lớp các sagittal thì sẽ nhìn rõ hơn. Ça n'existe pas en fait. Ça n'existe pas. C'est dans les livres, mais ça n'existe pas. Trong sách thì người ta không nói đến cái rãnh này. Donc c'est difficile quand on fait un scanner cérébral ou une IRM de dire si quand la lésion est par ici, si elle est plutôt occipitale ou plutôt temporale, souvent c'est difficile. Với những tổn thương nó ở cái vùng ranh giới này rất khó phân định. Nó cực kỳ là Ça c'est la face interne du cerveau. mình nhìn về phía mặt trong của não. Donc en bleu on a le lobe frontal, Màu xanh kia nó là cái trán, en vert le lobe pariétal. màu xanh lá cây là thùy đỉnh. Entre les deux on a le sillon de Rolando, sillon central. Mình nhìn về cái rãnh giữa hai thùy đấy là rãnh trung tâm. Entre le lobe occipital en jaune et le lobe pariétal en vert, on a le sillon pariéto-occipital. Rãnh đỉnh trầm, nó sẽ phân kết về đỉnh và thùy trầm màu vàng phía sau. Alors chaque circonvolution, chaque sillon porte un nom. Mỗi một cái rãnh não thì nó lại có một cái tên gọi này. Mais c'est très compliqué. Nó rất là phức tạp. C'est pas la peine de tout connaître. Chúng ta không cần thiết để biết hết những tên của rãnh đấy. Alors le cortex cérébral, si on le déplie, ça fait 2 mètres carrés. Như ông ấy đã nói thì cái vỏ não khi mà mình duỗi nó ra thì diện tích của nó khoảng 2 mét vuông. Il y a plusieurs sortes de cellules dans le cerveau. Il y a plusieurs sortes de cellules dans le cerveau. Il y a les neurones, les astrocytes, Và có rất nhiều cái tế bào não ở trong đấy. les oligodendrocytes, je sais pas moi, des cellules des vaisseaux. Il y a plusieurs sortes de cellules. Trong não ấy thì có nhiều loại tế bào não khác nhau. Thứ nhất là tế bào thần kinh neuro, thứ hai là cái tế bào đệm như là tế bào oligo, tức là các loại tế bào đệm khác nhau. Donc, les cellules qui servent à faire fonctionner le cerveau pour les mouvements, pour le langage, la mémoire, tout ça, ce sont les neurones. Thì tế bào quan trọng nhất là tế bào neuron, nó giúp cho vận động cảm giác và ghi nhớ. Et ces neurones, ils ont besoin d'être aidés, parfois réparés par les autres cellules, les astrocytes, les oligodendrocytes. Tế bào neuron là tế bào chính của não thì chiếm 80% đấy, thì nhưng mà nó cái dinh dưỡng và các cái cấp máu của nó thì phải dựa vào cái tế bào đệm. Voilà, si vous avez une voiture, il y a le moteur, il y a la carrosserie, il y a les pneus. Le neurone, c'est presque toute la voiture, mais il faut quand même les pneus, donc ça sera les astrocytes, il faut, je sais pas, les phares, ça sera les oligodendrocytes. Il faut que tout soit là pour que ça marche. Tức là ví dụ như khi mà mình vận động lái xe thì không chỉ có một tế bào thần kinh để hoạt động mà còn có những tế bào khác nữa để là giúp cho cái việc hoạt động hiệu quả hơn. Les oligodendrocytes, ça sert à fabriquer la myéline. La myéline, c'est ce qui est autour des axones, autour des fils des neurones. Cái oligodendrocyte đấy là cái tế bào bao quanh cái sợi dây thần kinh tạo thành cái myelin. Donc on peut avoir une maladie, une infection, une sclérose en plaques qui va détruire la myéline. Et les oligodendrocytes vont réparer la myéline, ça va fabriquer la myéline. Ví dụ như đối với nếu mà mình thấy bệnh nhân mà người ta vận động nó rời rạc, nó không được mềm mại thì khả năng là đã bị phá hủy tế bào này, tổn thương myelin. Alors les neurones, ils communiquent entre eux. Ils sont connectés entre eux. Il y a plusieurs des synapses. Nó có neuron thì là nó được kết nối với nhau với cái synapse. Là on a un neurone par exemple. Ça c'est l'axone. C'est le fil qui va descendre vers la moelle épinière, vers les nerfs.
Đây là cái hình ảnh minh họa một cái tế bào thần kinh của thân trục của nó và các cái synapse ở trong nó. Le corps cellulaire des neurones, c'est dans le cortex. Có cái vỏ. Cái đầu cái thân của dây thần kinh này nó sẽ nằm ở vị trí vỏ não. Les axones, c'est dans la substance blanche, par exemple le faisceau pyramidal, le tronc cérébral, les nerfs qui vont vers les bras ensuite. Cái trục của dây thần kinh nó sẽ nằm ở phần trắng và cái vùng xa hơn, tức là giữa sợi cái thần kinh này nó đi theo cái rễ thần kinh này. Ça, c'est la myéline autour de l'axone. Cái vùng nâu là chính là cái bao myelin của cái trục thần kinh. Et la myéline, elle est fabriquée par les oligodendrocytes, les cellules qui sont autour. Như đã nói, cái myelin này được điều khiển bởi cái tế bào. Les neurones, ils ont des petits prolongements, les dendrites, qui servent à communiquer avec d'autres neurones. Bởi vì thân của neuron đấy là có những cái gai nhỏ là kết nối các neuron bên cạnh. On a beaucoup, on a à peu près 10 000 pour chaque cellule. Khoảng 1.000 để kết nối, 10.000 để kết nối những cái neuron khác. Chez le bébé, il n'y en a pas beaucoup. Et quand on apprend le langage, on apprend à marcher, il y a de plus en plus de connexions avec les autres neurones. Ở trẻ con thì đất nhà mình là rất là ít, nhưng mà khi mà mình lớn dần, mình học hoặc là mình tập đi thì lúc ấy sẽ xuất hiện những cái sợi này để kết nối các neuron khác. Alors ça, c'est la reconstruction 3D d'une IRM cérébrale. Đây là cái hình 3D trên phim MRI. Vous voyez, il y a plein de sillons, plein de circonvolutions. Có rất nhiều sẵn của não ở đây. La forme à droite et à gauche n'est pas la même. Bên phải và bên trái nó không giống nhau, mình thấy. La forme des petits sillons n'est pas tout à fait la même à droite et à gauche. L'anatomie est un peu différente pour les petits sillons, les petites circonvolutions. C'est variable. Cái bên phải bên trái thì không hoàn toàn giống nhau và có sự khác nhau rất là một vài sự khác nhau nhỏ, gọi là các cái biến đổi giải phẫu giữa tùy phải và tùy trái. Par contre, on reconnaît toujours les gros sillons comme la vallée sylvienne ici. Alors, c'est très important de connaître cette diapositive, c'est la plus importante du cours. Ça va vous servir pour interpréter tous les scanners, toutes les IRM cérébrales que vous allez faire. Ça sert à reconnaître les différents sillons. Donc ça, c'est une coupe axiale qui passe par le haut de la tête. L'avant est ici, l'arrière est ici. Ça c'est la droite, ça c'est la gauche. On a la scissure interhémisphérique entre les deux hémisphères cérébraux. Là on a le sillon central, le sillon de Rolando ici. Vous voyez, le sillon central, il ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. C'est important. En avant du sillon central, il y a un autre sillon qui s'appelle le sillon précentral. Et en arrière, il y a un autre sillon qui s'appelle le sillon post-central. En avant du sillon central, c'est le cortex moteur. En arrière, c'est le cortex sensitif. Le cortex moteur est plus épais que le cortex sensitif. C'est plus large en avant qu'en arrière. Souvent, il y a une boule ici qui correspond à l'aire motrice de la main. C'est la région qui sert à bouger la main. Souvent, le sillon central, c'est celui qui va le plus loin vers la ligne médiane, vers le plus loin vers la scissure interhémisphérique. Souvent, il y a une forme de W ou de oméga, la lettre grecque. Cái này là cái sách trung tâm thì mình để mà mình nhận biết nó thì là mình thấy là nó có cái hình omega hay là cái hình V khác ấy.
Và cái soi ở trước ngay tại sau trung tâm thì nó không có cái nhánh bên nào cả. Juste en arrière du sillon central, sur la immédiate, il y a un petit sillon ici, c'est la pars marginalis. Pars marginalis. Ở ngay phía sau thì rãnh trung tâm đấy là có một cái rãnh là nối với đường giữa, người ta gọi là rãnh Bradke, tức là rãnh phận. Donc, c'est le sillon qui va le plus loin vers la médiane, premier signe. Cái rãnh này là rãnh quan trọng nhất. Vous partez, si vous ne savez pas où vous êtes dans le cerveau, vous regardez les coupes les plus hauts au niveau de la tête. Vous cherchez le sillon qui va le plus loin vers le milieu. Khi mà mình nhìn cái phim CT hay là phim MRI thì cái đầu tiên mình phải quan tâm đó là xem cái rãnh trung tâm nó ở đâu. Donc, le plus souvent, c'est le sillon central, le sillon Rolando. Mình tìm được rãnh trung tâm. La circonvolution qui est en avant est plus épaisse que celle qui est en arrière. Phía trước và phía sau nó thì không có cái rãnh nào. Il y a souvent une forme de W, de oméga. Nhắc lại ra cái dấu hiệu là chữ P kết hay là hình omega để nhận diện được cái rãnh này. Le sillon central ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Vì trước hay sau của nó thì nó đều không cắt một cái rãnh của não này. En avant, il y a le sillon précentral. Ở phía trước nó thì có cái rãnh trước trung tâm. En arrière, il y a le sillon postcentral. Ở phía sau nó thì có rãnh sau trung tâm. Le sillon précentral, ici, il reçoit un sillon qui vient de l'avant. C'est le sillon frontal supérieur. Sillon frontal supérieur. Ở phía trước cái rãnh trước trung tâm đấy thì nó có một rãnh dọc gọi là rãnh tràn trên. Le sillon qui est en arrière, le sillon postcentral, il reçoit un sillon qui s'appelle le sillon intrapariétal. Sillon intrapariétal. Le sillon postcentral, en arrière du sillon central, reçoit le Cái sillon rãnh sau trung tâm đấy thì nó được cắt rất là dọc, dọc nó là các cơ bắp của nó là rãnh trong rãnh nội đỉnh. Rãnh nội đỉnh. Le sillon postcentral, souvent, il se divise en deux. Thì Ici. cái rãnh sau trung tâm đấy thì hoạt động của nó thì nó chẽ thành hai nhánh hình chữ Y như ông chị. Et en face de cette division, juste en arrière du sillon central, il y a un petit sillon ici, c'est la pars marginalis. Pars marginalis. Đối diện với cái rãnh sau trung tâm đấy chính là cái rãnh phận. Ça sert pour... À chaque fois que vous interprétez un scanner ONIRM cérébral, vous devez connaître ça. Sinon, vous ne pouvez pas savoir si vous êtes dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal. Để mà học được MRI là lớp vi tính sọ não thì mình phải biết được về cái rãnh này. Donc, une fois que vous avez reconnu le sillon central sur le haut de la tête, vous suivez coupe par coupe sur le bord. Hein. Là, le sillon central est là. Si on fait une coupe en dessous, il sera par là, après il sera par là, après il sera par là. Vous suivez coupe par coupe le bord du sillon central et vous savez si vous êtes dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal. Để tìm về rãnh trung tâm thì mình cứ đi từng lát một để mình gần nhau. C'est très important de connaître ça. Sinon, vous vous trompez à chaque fois que vous faites un compte rendu. Mình nhắc lại là mình cái rãnh trung tâm này là rất là quan trọng, mình phải tìm về nó. C'est vraiment la base. Si le chirurgien il se trompe, il va aller lire le compte rendu. Si vous vous êtes trompé, vous vous dites c'est le lobe pariétal et pas le lobe frontal, vous pourrez perdre un procès. Vous comprenez? Nếu mà chúng ta tìm nhầm cái rãnh, ví dụ như mình sẽ định vị sai tổn thương, ví dụ như mình nhầm thì trái chỉ định. Le jour où il y a un procès, si le malade ne va pas bien après la chirurgie, le chirurgien il va essayer de trouver des choses pour que ça ne soit pas sa faute. Donc il va voir si le radiologue a fait une bêtise, il va dire c'est la faute du radiologue. C'est comme ça, hein. Dans la vraie vie c'est comme ça. Même le chirurgien qui est votre ami aujourd'hui, le jour où il y a un problème, c'est plus votre ami, vous verrez. Khi mà mình gặp sai thì sẽ ảnh hưởng đến người phẫu thuật viên sẽ hiểu sai và sẽ tìm sai. Donc vous devez faire des comptes rendus précis et donner la localisation précise de la lésion. Mình sẽ cần phải xác định chính xác các não này thì mới so với cái vị trí chính xác của tổn thương. Il ne faut pas dire au hasard. Il faut savoir exactement. Mình không thể biết một cách mơ hồ được mà mình phải biết được chính xác vị trí nó ở đâu. Passer un peu.
Où est le sillon central? Ông đặt ra câu hỏi theo các bạn thì cái rãnh trung tâm nó ở Vous êtes đâu? en train d'interpréter un scanner ou une IRM, vous avez 100 à interpréter. Admettons que la lésion soit ici. Est-ce qu'elle est frontale? Est-ce qu'elle est pariétale? Thế mình tìm trên cái hình này đâu là cái dạng trung tâm. Ça, c'est ce que vous faites tous les jours. Le scanner ou en IRM, vous faites ça tous les jours. Và cái này nếu mà em hai cái CT là mình làm hàng ngày luôn, tất cả cái này hàng ngày mình phải làm một cái công việc. Où est le sillon central? Đâu là cái dạng trung tâm. Các anh chị có phải là hơi bị ủng không? Mọi người mạnh dạn lên nhỉ? Est-ce que c'est celui-là? Nó Pourquoi c'est pas celui-là? Vascular sillon. Il y a plusieurs choses. Déjà, il reçoit un sillon qui vient de l'avant. Donc, c'est pas le sillon central. Ok? Il n'a pas une forme de W ou de oméga. Est-ce que c'est celui-là? Oui. Pourquoi? Pourquoi la signe oméga? Alors, on voit l'oméga, mais on ne voit pas toujours. Đây là Tous les signes que je vous ai dit, ils sont inconstants. Donc il faut tous les connaître. Il n'y a pas que oméga. Il y en a une dizaine, il faut tous les connaître. le sillon et le couple. Donc c'est celui qui va le plus profond. D'accord? Ce qui va le plus profond. Il ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Le cortex en avant est plus épais que le cortex en arrière. Il a la forme de W ou de oméga. Ông ấy giải thích là cái rãnh mà ông vừa chỉ đấy chính là cái rãnh trung tâm. Cái dấu hiệu omega thì không phải lúc nào cũng nhìn thấy, nhưng mà mình có thể thấy là phía trước nó không có rãnh nào hết, không có rãnh nào cách nó, và cái mồi phía trước nó dày hơn so với mồi phía sau. En avant, il y a un sillon, c'est le sillon précentral qui reçoit le sillon frontal supérieur. Phía trước nó thì cái rãnh ngang phía trước nó là rãnh trước trung tâm và nó cách với cả cái rãnh trán trên. En arrière, on a le sillon post-central, ici. Phía sau nó thì là cái rãnh sau trung tâm. Donc, parfois, il reçoit le sillon intrapariétal. Cái rãnh ông chỉ là rãnh nội tịch. Le sillon central, il ne se divise pas en deux. Il ne se divise pas. Le sillon central ne se divise pas ici. Cái dạng trung tâm này thì là nó không bao giờ cắt đến cái đường giữa, nó cách đường giữa một cái khoảng. Le sillon post-central, souvent, il se divise en deux. Là et là. Cái rãnh sau trung tâm thì thường là nó sẽ chia thành đôi. Et puis, juste en arrière du sillon central, sur les médianes, il y a un petit sillon, c'est la pars marginalis. Cái vừa nãy mình chỉ cái rãnh cựa, cái rãnh nhỏ đấy là ông vừa chỉ vào. J'insiste beaucoup parce que c'est très important. C'est vraiment très important. Ông nhắc lại là cái điều này nó rất là quan trọng, mình phải xác định được cái rãnh đấy. Et là, où est le sillon central? Ông ấy lại hỏi chúng ta là cái rãnh trung tâm nó ở đâu? Trên hình. Bon, c'est écrit, d'accord. Omega. Ông bảo đương nhiên chúng ta đồng ý vì nhìn thấy rõ dấu hiệu omega rồi. Alors, il faut bien comprendre que le sillon central, il n'est pas toujours au même endroit. Le sillon central, sur les coupes de scanner au DRM, il n'est pas toujours au même endroit. Là, sur les images que je vous ai montrées, il est toujours au même endroit. Vous savez pourquoi? Il est ici, c'est toujours à peu près au même niveau. Mais dans la vraie vie, c'est pas comme ça. Une fois il est en avant, une fois il est en arrière. Mình nói cái rãnh trung tâm không phải lúc nào cũng cố định ở mức nào đấy, mặc dù kể cả là trên cùng cái lát cắt, tức là tùy mỗi người nó có thể lùi lên một chút hoặc lùi lại phía sau một chút. Ça, c'est le sillon central. Ça, c'est la coupe de scanner au DRM. D'accord? Le sillon central, il est là. Si je fais ma coupe comme ça, le sillon central, il est en arrière. Si je fais ma coupe comme ça, il sera plus en avant. Ça dépend de l'angle des coupes. Ông giải thích là bởi vì là cái hướng cắt của nó sẽ làm thay đổi cái vị trí của cái rãnh trung tâm. Mình vừa nhìn thấy là cái trắng trắng ấy là ông bảo là đấy là cái rãnh trung tâm, còn cái bút cắt đây là cái lát cắt của mình. Nếu mình cắt vuông góc hoặc là mình cắt check lên các
kích xuống thì là cái vị trí của cái rãnh nó sẽ bị thay đổi, nó không cố định. Quand vous faites du scanner ou de l'IRM, c'est bien de toujours faire le même plan de coupe, toujours de faire la même orientation des coupes, pas une fois comme ça, une fois comme ça. Faites toujours la même, toujours. Le malade il vient un jour, il vient 6 mois après, 1 an après, vous faites toujours la même chose, comme ça vous pouvez comparer. Bởi vậy mà khi mà chụp các đơn vị tình chụp MRI lại nhiều lần thì cái hướng cắt của mình lúc nào cũng phải cùng một hướng để mình có thể so sánh với nhau. Ça c'est une tumeur, d'accord? Si je la coupe comme ça, elle aura l'air petite. Si je la coupe comme ça, elle aura l'air plus grande. Si vous voulez comparer la taille d'une tumeur, il faut toujours faire la même chose. Ông ấy ví là cái con chuột của cái tumor là cái khối u chẳng hạn, nếu mà mình cắt vuông góc thì là mình nhìn thấy kích thước nó nhỏ, nhưng mà khi mình chụp lại mình cắt chéo lên thì kích thước nó lại lớn lên, nên khi mà mình so sánh nó bị sai số. Vous comprenez? Comprenez? Ça c'est pour les tumeurs. Et pour la position des sillons, il pareil, il faut toujours faire de la même façon, comme ça vous n'avez pas à chercher dans toute la tête où est le sillon central. Nhắc lại là cái việc mà mình chụp cái lát cắt của mình nó phải tương đồng với các lần chụp. Au scanner, on peut se mettre parallèle au palais osseux, parallèle à l'os du palais, comme ça. Ou bien on peut faire le plan orbitoméatal, qui passe par l'orbite et par le conductif, toujours pareil. C'est à peu près la même chose. Thì lát cắt của mình cắt thì lúc nào cũng phải song song, mình giống ông chỉ là nó lỗ tai và nó đôi mắt nó phải song song. En IRM, on verra cet après-midi comment on fait. On prend des repères très précis, on fait toujours la même chose. Chiều nay mình sẽ học về bài các vi tính thì ông sẽ nói rõ hơn về cái hướng cắt này. Alors, parfois on n'a que des coupes sagittales. On vous montre une IRM, on vous demande votre avis. Il y a une lésion et on veut savoir si elle est dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal. On n'a que des coupes comme ça, des coupes sagittales. Il faut savoir repérer le sillon central sur les coupes sagittales. Bây giờ mình sẽ sang lát cắt là sang góc giữa. Donc, prenez la coupe sagittale qui est proche du milieu de la tête et vous regardez les sillons. Là, au milieu de la tête. Đây là lát cắt sagittal, tức là mình sẽ như kiểu bổ đôi cái hai gói cơ đại não ra, mình nhìn từ bên trong ra ngoài. Ça c'est le corps calleux, c'est un pont de substance blanche entre les deux hémisphères cérébraux. Cái màu trắng là Corps calleux. đó là cái thể trai. Bon, juste autour du corps calleux, il y a un sillon, on ne regarde pas. On va regarder ce sillon-là. Ce sillon-là, on regarde ce sillon. Xung quanh cái thể trai là có cái rãnh, nhìn cái rãnh mà nó nổi một cái cuộn não, cái rãnh mà ông chỉ. Ça s'appelle le sillon singulaire. Tên của nó là sillon singulaire, rãnh vành. Le sillon singulaire, il va remonter juste en haut de la tête, en arrière. Nó đi uốn quanh cái thể trai, sau đấy đến gần cuối đuôi thì nó đổi hướng, nó đi vuông góc vào não. Ça, c'est la pars marginalis qu'on voyait sur les coupes axiales. Ça, c'est la pars marginalis. Đó chính là rãnh phẩy, rãnh phượng mà mình nhìn thấy ở trên các cách sagittal, ASEAN đấy. Et le sillon central, c'est le petit sillon qui est juste en avant. Ça, c'est le sillon central. Il est tout petit sur le coupe sagittale. Và trên cái cách sagittal này mình có thể thấy rãnh ông chỉ mà chính là cái rãnh trung tâm. Donc ça, c'est le sillon singulaire. La pars marginalis, c'est juste en avant, c'est le sillon central, le sillon de Rolandi. Mình có thể thấy là cái rãnh singulaire đấy là đi đến vỏ não, thì cái rãnh mà ngay phía trước đấy chính là cái rãnh trung tâm. Tout ça, c'est le frontal. En avant, c'est le frontal. Tout ça, là, c'est le frontal. Và phía trước cái rãnh trung tâm này chính là phía trán, và phía sau là sẽ phía đỉnh. Ça, c'est du lobe pariétal. Sau đấy ông chị đấy là rãnh cái vùng đấy sẽ là phía đỉnh. Là, on a le sillon pariéto-occipital. Sillon pariéto-occipital. Và cái rãnh mà ông chị đấy là cái rãnh nhân các giữa thì đỉnh và thủy trần, rãnh đỉnh trần. Donc là, on a le lobe pariétal, on a le lobe occipital. Phía trên cái rãnh đấy là rãnh là thủy đỉnh, và phía dưới nó là thủy trần.
Ça, c'est le sillon singulaire. La pars marginalis, le sillon marginal. Et juste en avant, on a le sillon central. Thì cái rãnh màu xanh nó chỉ là rãnh đai ngay phía trước, thì ở sát vỏ não ngay phía trước đấy là rãnh trung tâm. Où est le sillon central? Như các bạn nhìn ở đây thì cho tôi biết là đâu là rãnh trung tâm. Par exemple, vous avez une lésion ici. Comment savoir si elle est frontale ou pariétale? Ví dụ như ông ấy chỉ C'est ça la vraie vie. u nó ở cái chỗ một đầu con chuột ông chỉ đấy, thì theo các bạn ấy là u từ thùy trái hay thùy địch? Ben, vous partez de la coupe qui est près du milieu. Vous regardez les coupes qui sont près du milieu, vous cherchez le sillon singulaire qui remonte jusqu'en haut de la tête. Đầu tiên là mình sẽ đi tìm cái rãnh bạch đai, tìm cái rãnh bạch đai trước trên cái sagitta này. Donc, le sillon central, il est juste en avant de ce sillon-là. C'est ça le sillon central. Và bạn có thể thấy là nó kết thúc ở đâu, thì ở ngay phía trước cái rãnh nhỏ nhỏ này chính là cái rãnh trung tâm. Une fois que vous l'avez trouvé, vous suivez sur toutes les coupes. Essayez de voir, il est ici, je ne sais pas moi, il est ici, je dis n'importe quoi, il est ici, par exemple. Donc ça c'est du lobe frontal, ça c'est du lobe pariétal. Và cứ lần từng lát một để mình sẽ lần thử xem nó là rãnh trung tâm ở đâu, rồi từ đấy xác định vị trí của u. C'est bon? Oui, c'est bon. C'est très utile ça. Cái ông bảo là cái cách lần này thì rất là hữu ích để mình xác định khối u. Nếu mà trên sagitta mà mình không lần đấy thì mình chả biết đâu là rãnh trung tâm. Où est le sillon central? Theo các bạn trên hình này thì rãnh trung tâm nó ở đâu? D. Je sais pas. Moi, je peux pas dire. Il y a le dessin. Le dessin, c'est toujours facile sur un dessin. Sur l'image en coupe, c'est pas facile. On n'a pas la même chose sur le dessin et sur l'image en coupe. On n'a pas la même chose. Thì ông hỏi là trên cái lá cắt này thì là đâu cái trung tâm, thì chỉ là cái D thứ 5 ấy, nhưng mà ông bảo là tôi không chắc, tôi không biết. Moi, je sais pas. Sur cette coupe, je sais pas où est le sillon central. Thì ở trên cái mặt cắt sagitta mà mình cắt nó lệch cái đường giữa thì không biết đâu là rãnh trung tâm. Pour savoir, je retourne vers la ligne médiane et je vais chercher le sillon central en avant du sillon singulaire. Và đấy thì mình để biết đâu trung tâm thì bắt buộc mình phải lần vào cái đường lá cắt đường giữa, rồi mình lật lại xem. Et ensuite, coupe par coupe, je suis le sillon central et je sais où il est. Mình lần cái trung tâm này từng cái lát một. Bon, il y a plein de sillons comme ça. Là, j'ai parlé du sillon central, on peut faire pareil pour tous les autres sillons. Mais le seul à connaître, c'est le sillon central. Il faut juste connaître le sillon central. Les autres, c'est pas très important, vous ouvrez Internet. Ông bảo là để còn những cái rãnh còn lại thì là mình sẽ tra cứu ở trên internet được, rồi là trung tâm thì bắt buộc mình phải ghi nhớ. Tức là ngày hôm nay ông ấy sẽ mục đích của ông ấy là sẽ giúp chúng ta tìm cái rãnh trung tâm trên tất cả các từ ASEAN, Sagitta và bây giờ sẽ là Corona. Còn những cái rãnh khác thì chúng ta sẽ cố gắng tìm trên internet và dần này. Voilà, portent tous un nom. Toutes les circonvolutions portent un nom, tous les sillons portent un nom. Mais c'est variable d'une personne à l'autre. Donc cette anatomie, reconnaître les sillons, c'est utile pour savoir à peu près où sont les zones fonctionnelles du cerveau. Les régions pour la motricité, pour le langage, pour la mémoire. Reconnaître les sillons, ça permet de savoir à peu près où sont les régions fonctionnelles. Ở đây thì là cái bản đồ chi phối của não với cả cơ thể. Thì là mình khi mà mình sẽ tổn thương thì mình xem là nó thuộc cái vùng chi phối của cái vùng nào của cơ thể. Quand on n'a pas de tumeur, pas de lésion lentement évolutive, le cortex moteur est en avant du sillon central, le cortex sensitif est en arrière du sillon central. Thì đây ông chỉ lại cái rãnh trung tâm và cái hồi trước, hồi sau trung tâm. L'aire motrice de la main, c'est au niveau de la boule ici. Ça, c'est pour faire bouger la main. Cái lõm của cái omega, hình là omega trong cái vùng vận động cho cái bàn tay. La zone pour faire bouger le pied, c'est plutôt ici.
Le pied, c'est par ici. Vous voyez? Và cái chân của mình thì nó lại nằm ở vào trong, nó nằm mất ở bên trong cái đường giữa này. La face externe du cerveau, on a plutôt la main, le visage, et la face interne du cerveau, on a plutôt la jambe, le pied. Thì cái này nó có quy tắc ngược ở trên vỏ não mình, tức là cái chân với cả cái phần chi dưới thì lại lộn bên trên vào trong, nhưng mà cái tay và cái mặt, cái tai mũi thì bên ngoài và dưới hơn. Si vous faites un petit accident ischémique juste ici, vous aurez juste une paralysie de la jambe. Vous n'aurez pas de paralysie du bras. Cái tổn thương ở cái vùng mà ông chỉ ở gần đến tâm hơn thì nó sẽ ảnh hưởng đến vận động của chân. Si vous avez une petite lésion ici, vous aurez une paralysie du bras, mais pas de la jambe. D'accord? D'accord. Thì cái vùng đấy thì nếu mà tổn thương đấy thì sẽ là ảnh hưởng đến cái tay mình. Donc les symptômes, ils renseignent sur la localisation de la lésion. Si on examine bien le malade, on sait à peu près où va être la lésion dans le cerveau. Quelqu'un qui a une paralysie juste de la main, ou des crises d'épilepsie qui touchent que la main, on sait que la lésion elle sera ici. Tức là dấu hiệu trên lâm sàng của bệnh nhân sẽ gợi ý vùng tổn thương mà mình nhìn quan sát ở trên tim ra. Vous comprenez? Donc quand on fait un examen radiologique, en neurologie, c'est important de connaître la clinique, d'avoir les renseignements cliniques. Thì cái này ông nói là mình làm chẩn đoán ngành, nhưng mà về lâm sàng thì mình phải rõ, thì mình mù lâm sàng thì khó. C'est vraiment important. Cái việc nắm lâm sàng rất là quan trọng. Notamment dans les accidents ischémiques aigus cérébraux, on a très peu de signes au début au scanner. Si vous n'avez pas la clinique, vous pouvez rater l'accident vasculaire cérébral. Ví dụ như là bệnh nhân mà tai biến này thì khi mà mình chẩn đoán thì mình cũng phải biết được lâm sàng như nào, nhưng không phải là mình dựa vào cái CT ngành của mình chẩn đoán. Dans les épilepsies, c'est pareil, les symptômes ils renseignent sur la localisation de la lésion. On cherche des toutes petites lésions dans les épilepsies. Si vous n'avez pas la clinique, vous allez rater des lésions souvent. Thì cái này cũng giống như khi mà mình đọc cái CT của bệnh nhân tai biến chẳng hạn, bệnh nhân động kinh, thì là mình xem là cái tổn thương nó trên lâm sàng thì nó ở chỗ nào, sau đấy thì mình sẽ tìm những cái tổn thương ở trên phim, những tổn thương nhỏ mà mình không có lâm sàng, không có định hướng vị trí thì mình sẽ bỏ sót tổn thương. Bon. On a vu le cortex moteur ici, le cortex sensitif ici. Cortex moteur, cortex sensitif. Đấy thì ông chỉ lại là cái vùng vận động và vùng cảm giác. Cortex visuel dans le lobe occipital. La vision. Một cái tủy trầm ông chỉ vào thì là cái vỏ não chi phối cho cái thị giác. Quelqu'un qui fait un accident ischémique de l'artère cérébrale postérieure qui vascularise le lobe occipital, il aura des troubles de la vision. Đấy, thì nếu mà tổn thương ở vùng này thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái thị giác của mình. Il y a des épilepsies occipitales qui vont se manifester par des troubles de la vision aussi, des hallucinations visuelles. On a l'impression de voir des choses qui n'existent pas. Des hallucinations. Thì trên lâm sàng mà có cái vấn đề về thị giác thì mình sẽ lưu ý nhiều hơn vào cái vùng thủy trầm. Alors vous savez que pour la motricité, l'hémisphère gauche il commande les mouvements du côté droit. Et l'hémisphère droit, il commande les mouvements du côté gauche. Đấy thì ông nói là khi mà tổn thương cái vùng vận động ở bên thùy phải thì ảnh hưởng đến não cầu, thì ảnh hưởng đến người trái, ngược lại, não cầu trái thì ảnh hưởng đến người phải. Pour la sensibilité, c'est pareil. Và cho cái vùng cảm giác cũng như thế, chi phối đôi bên. Pour le langage, c'est pas pareil. Nhưng mà cho cái về phần phát âm ấy, thì nó lại là không giống như thế. Le langage, il est presque toujours dans l'hémisphère cérébral gauche. Gauche. Và thường cái vùng nếu mà tức là ở hai bên đều có cái vùng ngôn ngữ, nhưng mà khi mà tổn thương lên trên lâm sàng thường là nó nằm cái tổn thương nằm ở bên phía trái, ở bên trái hơn, bên trái ưu thế về ngôn ngữ. Dans l'hémisphère cérébral gauche, il y a surtout deux zones qui sont utiles pour le langage. Il y a l'aire de Broca ici, frontal inférieur, et l'aire de Wernicke, temporal postéro-supérieur. Đấy thì mình có hai vùng, tức là vùng Wernicke ở trước và cái vùng Broca ở sau.
Broca đằng trước và Panic đằng sau, xin lỗi. L'aire de Broca, ça sert à fabriquer les mots. Ça sert à faire des mots, ça sert à parler. Cái vùng Broca là cái vùng là tạo nên lời nói. L'aire de Wernicke, ça sert à comprendre les mots. Và vùng Phoenix là cái vùng mà nghe hiểu. Si vous avez un accident ischémique au niveau de l'aire de Broca, vous pourrez comprendre, mais vous ne pouvez pas parler. Ví dụ như là nếu có tổn thương vùng Broca thì mình nghe, mình hiểu được, nhưng mà mình không thể phát âm nói là vô cùng. On appelle ça l'aphasie de Broca. Đấy là cái vùng tổn thương ở Broca. Si vous avez une lésion de l'aire de Wernicke, vous ne pourrez pas comprendre, vous pourrez parler, mais vous ne pourrez pas comprendre. Nếu mà tổn thương ở vùng Phoenix thì cái vùng số 5 nó chỉ là mình có thể nói được, nhưng mà mình không hề hiểu gì cả. Et comme vous ne pouvez pas comprendre, vous allez dire n'importe quoi. Và khi mà mình Votre không hiểu, langage, ça sera bizarre. và khi mà mình không hiểu gì thì mình có thể nói bất cứ thứ gì và nó rất là buồn cười. C'est l'aphasie de Wernicke. Đấy là tổn thương vùng Phoenix biểu hiện là buồn cười. Selon les signes cliniques, on va chercher dans certaines régions précises du cerveau. Đấy là các dấu hiệu lâm sàng mà mình cần phải tìm kiếm khi mà có những tổn thương vùng máu não khác nhau. Quelqu'un qui fait une hémiplégie droite et une aphasie, vous allez chercher dans quel hémisphère cérébral. Ví dụ như là bệnh nhân có tổn thương ở vùng lâm sàng biểu hiện là bên phải thì mình phải tìm tổn thương đối diện bán cầu bên trái. Hémiplégie droite et aphasie, c'est tous les jours. À Hanoï, il y en a 1000 par jour. Un accident vasculaire cérébral qui donne une hémiplégie droite et une aphasie, il y en a peut-être 1000 par jour à Hanoï. Peut-être pas 1000, mais au moins 100. C'est dans l'hémisphère droit ou dans l'hémisphère gauche? L'hémisphère gauche. Hein. C'est l'hémisphère gauche qui commande les mouvements du côté droit. Vous aurez une hémiplégie droite. Et comme les centres du langage sont aussi dans l'hémisphère gauche, vous aurez une aphasie. Ví dụ như mình nói là tai nạn ở Hà Nội thì cũng như là xảy ra rất là nhiều. Tổn thương bán cầu ở bên phải thì đương nhiên là bị lâm sàng thì sẽ bị yếu bên trái và ngược lại. Par contre, si vous faites un accident vasculaire cérébral dans l'hémisphère cérébral droit, vous aurez une hémiplégie gauche, mais vous n'aurez pas d'aphasie d'habitude.